Xin chào anh em. Hôm nay mình sẽ nói chuyện với anh em về hệ thống âm thanh trên Mercedes-Benz GLK đời 2013 đến 2015 và cách cải thiện âm thanh cho em nó. Ờ, và khi mà chúng ta nâng cấp màn hình Android hay là cái màn hình Linux thì liệu cái chất lượng âm thanh có bị suy giảm hay không? Thì qua video này anh em sẽ hiểu rõ hơn về hoạt động của hệ thống âm thanh trên xe và có lựa chọn nâng cấp màn hình phù hợp với nhu cầu và cái mục đích của mình. Anh em cùng theo dõi nhé. Như anh em đã biết thì hệ thống âm thanh mặc định trên GLK bản tiêu chuẩn thì với cái đầu CD Head Unit, màn hình màu 5,8 inch, hai cửa trước thì gồm hai loa chép, hai loa trung và hai loa bass. Thì hai cửa sau gồm có hai loa đồng trục. Đối với một số cái phiên bản cao cấp hơn ấy, thì được trang bị cái dàn loa Harman Kardon 7 với chất lượng âm thanh cao hơn và nhiều loa hơn và có thêm âm ly riêng dành cho loa và cho loa súp đặt ở bánh xe dự phòng. Thì anh em có thể tham khảo thêm về cấu trúc loa GLK trong liên kết mình để bên dưới. Thì trong khuôn khổ video này ấy, mình sẽ chỉ nói tới cải thiện âm thanh phía nguồn nhạc chứ không bàn tới việc thay thế nâng cấp loa. Các bạn có thể xem video về cách nâng cấp loa trên nâng cấp hệ thống âm thanh HK7 cho bản tiêu chuẩn ở trong cái link đặt bên dưới. Thì anh em cùng xem vào cái màn hình sơ đồ thứ nhất. Thì đây là cái kiến trúc nối nguồn âm thanh thông thường của một hệ thống GLK với việc nâng cấp màn hình và thiết bị DAC. Thì với các màn hình mặc định ấy, thì chất lượng âm thanh ở mức khá. Tuy nhiên màn hình này không có CarPlay. Việc nâng cấp màn hình với chức năng CarPlay có thể làm ảnh hưởng đến chất lượng âm thanh nguyên bản. Thì trong sơ đồ thì chúng ta thấy có 4 cách để đưa nguồn âm thanh vào âm ly của đầu. Giả sử chúng ta nghe nhạc điện thoại với cái nguồn nhạc tốt nhất, ở đây tôi giả sử tốt nhất bởi vì là nguồn nhạc lót và âm thanh Apple Music 2S chẳng hạn. Chúng ta cùng xem khi mà chúng ta kết nối điện thoại này với màn hình với âm ly của xe thì âm thanh của xe sẽ đi như thế nào nhé. Ở đường số 3 và số 4 khi mà lắp màn hình mới thì trong màn hình sẽ có một cái module xử lý âm thanh riêng sử dụng để xử lý các nguồn âm thanh vào với cái đầu vào và các file nghe nhạc cắm từ bộ nhớ của đầu gồm cả USB và bộ nhớ trong. Trong đường số 3 thì điện thoại của bạn sẽ kết nối với màn hình Bluetooth, và đường số 4 thì qua dây USB hoặc là Wi-Fi kết nối CarPlay không dây. Như vậy thì âm thanh sẽ được xử lý một phần ở cái bộ xử lý âm thanh của màn hình và chuyển thành tín hiệu analog, chuyển tới âm ly qua cổng AUX. Nếu màn hình của bạn là một màn hình cao cấp ấy, thì cái điều này nói chung là cũng sẽ tốt thôi. Nhưng với các màn hình mà xuất xứ Trung Quốc chất lượng kém ấy, thì việc này sẽ làm giảm chất lượng âm thanh nguồn phát. Nếu màn hình của bạn mà cho phép chuyển tín hiệu số ra xử lý bên ngoài thì chúng ta có một cái giải pháp tốt hơn. Trong hình thì có cái hiệu FPDIF ấy, thì khi đó màn hình chỉ đóng vai trò hiển thị thôi. Và cái bộ màn hình sẽ là cái bộ tiền xử lý âm thanh và sau đó chuyển tín hiệu xử lý số ra bên ngoài. Chất lượng âm thanh sẽ không còn phụ thuộc vào cái màn hình nữa. Ở cái đường số 2 và số 1 thì rất may là anh em chúng ta sẽ có một số cái phiên bản màn hình Trung Quốc cho phép chỉ sử dụng màn hình hiển thị và âm thanh của điện thoại sẽ truyền thẳng vào cái âm ly của xe thông qua đường Bluetooth hoặc đường dây dẫn tới cổng AUX. Thì với cái tín hiệu âm thanh như thế thì sẽ là như là nguyên bản nguồn phát đi thẳng tới âm ly của xe. Đấy. Nếu màn hình của bạn có chế độ này thì chúng ta sẽ có thêm một cái lựa chọn nữa, đấy là bổ sung cái bộ giải mã ngoài cho GLK theo cái đường số 2. Anh em nhìn trên đường số 2 thì mình sẽ đi sâu chút về trường hợp này vì đây là cái giải pháp hiệu quả nhất trong 4 trường hợp. Anh em nhìn cái hình số 2 này thì âm thanh sẽ đi từ điện thoại được truyền qua thiết bị DAC, qua giao thức Bluetooth LDAC hoặc là qua dùng dây USB cắm vào cái thiết bị DAC. Một số thiết bị DAC trên thị trường thì đều có cả hai cái chuẩn giao tiếp này. Nếu mà anh em không muốn cái dây dợ phức tạp ấy, không ngại cái dây dợ phức tạp ấy, thì anh em có thể đỡ được một khoản chi phí bằng cách là dùng cái thiết bị qua dây và không cần cái giao thức LDAC nữa. Như vậy là thông qua cái thiết bị DAC thì anh em sẽ có một cái tín hiệu analog
đưa vào thẳng cái đường AUX của âm ly. Ở đây anh em có thể dùng cái cáp MMI ra cái jack cái 3,5 mm cho cái xe GLK của mình. Thì với một cái thiết bị DAC có chip giải mã chất lượng cao như là ES9018, 9028 hoặc 903839 thì bạn sẽ có một nguồn âm thanh chất lượng cao. Thì cái nguồn âm thanh này sẽ dư sức làm nguồn cấp cho âm ly của xe của bạn và sẵn sàng để cho anh em cho những cái lần nâng cấp sau thì vẫn sử dụng lại được. Với cái hệ thống này thì anh em tham khảo cái chi phí hệ thống này. Mình lắp thì màn hình Linux thì khoảng 6 triệu. Cục DAC hỗ trợ cả DAC và chip giải mã ES9039 thì khoảng 1,3 triệu. Dây tín hiệu thì khoảng 200.000. Cáp MMI khoảng 120.000. Và cáp điện thoại khoảng 120.000. Cái tổng chi phí khoảng xấp xỉ 8 triệu. Đây là chi phí mình tự làm, còn nếu mà anh em mà mang ra gara làm ấy, thì chi phí nó khoảng tầm trên dưới 20 triệu gì đấy. Thì cảm ơn anh em đã theo dõi. Hy vọng là anh em có một cái lựa chọn phù hợp cho việc nâng cấp âm thanh cho xe GLK của mình.